tên là Lê Quốc Châu, là sinh viên năm nhất của trường cao đẳng nghề Tây Sài Gòn. Hôm nay đến đây xin giới thiệu cho các bạn biết và tìm hiểu rõ hơn về xã hội hiện đại các bạn quan tâm tới. Tôi muốn tìm hiểu cho các bạn nhiều hơn về thế giới thứ ba. Hiện nay, nước ta ngày càng được phát triển, công nghiệp hóa hiện đại hóa, nhu cầu của mỗi người ngày càng được tăng, cũng giống như xã hội này đang dần chìm vào thế giới của người đồng tính, còn gọi là giới tính thứ ba. Vậy xã hội có nhìn nhận những người đồng tính hay không, hay kỳ thị và bạo hành? Mối quan hệ của người đồng tính đã lên tới những con số đáng báo động ở khắp mọi nơi, từ các nước phương Tây đến các nước châu Âu. Nước ta chỉ từng thống kê thì cả nước hoặc một số vùng nào đó về số lượng hay tỷ lệ của người đồng tính trong dân, cũng giống như những khía cạnh về kinh tế, văn hóa, xã hội và sức khỏe của người đồng tính. Vậy thế nào là người đồng tính? Tại sao tỷ lệ người đồng tính lại ngày càng được gia tăng, và nguyên nhân nào đã gây ra? Nhìn chung trong lịch sử của nước Việt Nam ta, đồng tính dưới góc độ một cá nhân đã từng được ca tụng hoặc lên án, vì mỗi xã hội có những trường hợp rất là khác nhau. Có những nơi đồng tính đã được ca ngợi với những quan điểm khác nhau, với một cách làm cho xã hội ngày càng được tiến bộ hơn. Cũng có những nơi đồng tính đã được lên án và những hành vi cụ thể được coi là một tội lỗi hoặc tội phạm, và một số hành vi khác còn được xem là bị cấm. Hầu như các nước phát triển, đồng tính đã dần dần không còn được xem là một căn bệnh và phạm pháp nữa. Tại hiệp hội tâm lý của Hoa Kỳ đã khẳng định điều này. Tiên nhân tình dục chữ tháp với những yếu tố đã tạo nên giới tính và tình dục. Những yếu tố đã bao gồm về giới tính sinh học, giới tính và thể hiện giới tính. Các yếu tố đã hình thành nên tiên nhân tình dục của đồng tính được xem là biểu xem bẩm sinh, môi trường sống và sự dạy dỗ, hormone trong các giai đoạn bào thai. Tỷ lệ hoàn toàn của người đồng tính chỉ là trên 1 đến 10% là do bẩm sinh, phần còn lại là do nhu cầu về xã hội hay bị ảnh hưởng về tâm lý và gia đình bạn bè. Thái độ của xã hội đối với người đồng tính, nhìn chung ở nước Việt Nam ta được xem là kỳ thị ở các mức độ khác nhau, hoặc được thể hiện về thái độ rõ ràng hơn, như là phớt lờ, không quan tâm tới một tỷ lệ rất nhỏ của người dân thì có thái độ cởi mở hơn. Nhiều người đã bắt đầu kêu gọi nên có thái độ cởi mở hơn, nhưng chưa thực sự là ghi nhận và khuyến khích sự cổ vũ của việc đồng tính đó. Ở các vùng quê, vùng sâu xa hơn, còn được xem người đồng tính là không bình thường, thậm chí là bệnh hoạn do những hành vi âu yếm của những người cùng giới, đã khiến cho những người cảm thấy ghê tởm hơn. Nhiều bậc cha mẹ cảm thấy bị tổn thương, kinh ngạc và giận dữ, mắc cỡ và hoang mang khi biết con mình là người đồng tính. Một số người thì tìm cách làm thay đổi con mình hay gì khác thì không quan tâm đến nữa. Mặt trái của những người không công nhận đồng tính thì có ít người đã bắt đầu nhìn từ từ và khẳng định đồng tính không phải là bệnh. Thậm chí họ còn khuyên mọi người nên có thái độ bình tĩnh, thấu hiểu và hỗ trợ khi biết có người thân hay bạn bè và người là đồng tính. Đặc biệt hơn, cha mẹ phải thông cảm cũng chính là chỗ dựa cho tinh thần cho con mình. Chính vì vậy, xã hội hiện nay phải có cái nhìn khác về người đồng tính. Đừng kỳ thị họ. Người đồng tính cũng là người, họ cũng cần sinh hoạt như bao người khác. Đừng để họ bị áp lực về tâm lý, xã hội, cuộc sống. Người đồng tính ở các vùng